Chào các bạn. Trong video clip trước, tôi chưa giải thích rõ tại sao chỉ có một cái que lại tạo được nhiều vân tối trong thí nghiệm của Yang. Trong thí nghiệm của tôi thì tôi đã giải thích rồi. Vấn đề này cũng không khó. Để ánh sáng mặt trời có thể lọt vào nhà qua lỗ trên cửa, Yang đã phải tiến hành thí nghiệm khi các tia nắng đi vào nhà với một góc tà thấp. Và với góc tà này thì chúng dễ gặp các vật phản xạ như tường nhà, cửa kính làm đổi hướng. Trong các tia nắng lọt qua lỗ trên cửa không chỉ có các tia nắng từ mặt trời mà còn có các tia nắng phản xạ từ mái nhà, bức tường, các ô cửa kính, khúc xạ từ các đám mây với các góc khác nhau. Chúng là các nguồn sáng riêng cho từng chùm tia đi qua lỗ. Mỗi chùm tia bị chặn một phần của cái que giữa lỗ, tạo nên cái bóng đen riêng. Phần tia không bị chặn lại tạo nên vùng sáng. Các bạn có thể nhìn thấy các nguồn sáng có thể lọt vào thí nghiệm trong bức ảnh tôi đặt vào đầu video này. Mời các bạn xem lại bức ảnh đó trong khung hình nhỏ trên màn hình. Đây là lý do của sự tạo ra nhiều vân tối và sự nhầm lẫn khoa học hơn 200 năm qua. Tôi khẳng định rằng nếu Yang đục lỗ trên mái nhà để lấy ánh nắng vào buổi trưa hoặc tiến hành thêm thí nghiệm vào thời điểm khác thì đã không có cái chuyện cãi vã giữa các nhà khoa học, và cũng không cần phải thay đổi thời điểm tiến hành thí nghiệm, mà chỉ cần chọn địa điểm thí nghiệm khác loại bỏ được nhiều nguồn sáng chiếu qua lỗ thì kết quả chỉ có một vân tối mà thôi. Việc không xem xét kỹ càng mọi yếu tố, mọi thành phần thí nghiệm, dự kiến những kết quả có thể, tiến hành thí nghiệm với nhiều tổ hợp các yếu tố, các thành phần khác nhau, rất dễ dẫn đến những kết quả thí nghiệm phản ánh sai lệch thực tế. Điều này tôi chắc chắn rằng đã xảy ra trong thí nghiệm hai gương của Fresnel. Với thí nghiệm này, Fresnel không chỉ khẳng định ánh sáng là sóng mà còn là sóng ngang. Ngày nay, vật dụng mà Fresnel dùng để thí nghiệm đã không còn, nên chúng ta đánh giá kết quả thí nghiệm trên hai yếu tố nguồn sáng và gương. Về nguồn sáng, sai lầm cố hữu trong các thí nghiệm về ánh sáng như tôi đã nói, đó là có một ngọn nến, một bóng đèn là một nguồn điểm, giống như ta nhỏ liên tiếp từng giọt nước lên mặt nước để tạo sóng vậy. Các bạn đừng nghĩ rằng khi ta bật sáng một bóng đèn, ánh sáng cũng lan tỏa ra xung quanh giống như sóng nước. Nếu ánh sáng di chuyển dưới dạng hạt và sóng rộng thì chúng cũng lan tỏa như vậy. Tôi xin nói lại là nguồn điểm của ánh sáng là các điện tử. Một ngọn nến, một bóng đèn là một tập hợp hàng tỷ các nguồn điểm phát ra các sóng ánh sáng không đồng pha. Mặt khác, bước sóng ánh sáng như chúng ta đã biết là quá nhỏ. Hai yếu tố này xác định rằng chúng ta không thể nhìn thấy các vân giao thoa bằng mắt thường được, nếu thực sự tồn tại các vân đó. Còn việc Fresnel nhìn thấy các vân giao thoa đó là do khuyết tật của gương tạo ra. Quả thực, với việc chế tác gương hoàn toàn bằng thủ công thời Fresnel thì việc tạo ra một tấm gương phẳng lì và trong veo như ngày nay là công việc chẳng hề dễ dàng. Các bạn có thể tiến hành lại thí nghiệm của Fresnel trong điều kiện hiện nay, nhưng không nên hy vọng thu được kết quả giống Fresnel nếu các bạn không tạo ra các vân trên gương. Còn một thí nghiệm nữa được đánh giá là thí nghiệm xác định tính phân cực của ánh sáng, cũng có nghĩa là chứng minh ánh sáng là sóng điện tử. Thí nghiệm này do Malus thực hiện. Trước khi phân tích thí nghiệm này, tôi muốn các bạn xem xét thật kỹ càng sự phản xạ của sóng ngang qua 3 mô hình sau đây. Phản xạ nói chung là một hiện tượng tự nhiên. Chúng ta thấy sóng nước đập vào bức tường chắn và dội lại. Phản xạ của sóng radar và loại phản xạ mà chúng ta chứng kiến nhiều nhất là phản xạ ánh sáng. Các thí nghiệm về phản xạ ánh sáng đã chỉ ra rằng góc tới của tia tới bằng góc phản xạ của tia phản xạ. Và khi góc tới đạt một giới hạn nào đó thì tia tới bị phản xạ hoàn toàn. Vậy sóng ngang có hai đặc điểm này không? Và câu trả lời là gì? Chúng ta cùng xem xét. Để có thể hiểu rõ hơn về phản xạ, chúng ta xem xét quá trình phản xạ diễn ra như thế nào. Mời các bạn xem mô hình phản xạ của một hạt hay một phân tử. Một hạt A lao tới mặt phẳng phản xạ M với một góc alpha. Khi chạm mặt phản xạ, hạt A tác động lên mặt phản xạ một lực P. Lực P là hợp lực của hai lực P' và P2'. Lực P' có phương vuông góc với mặt phản xạ, còn lực P2' nằm trên bề mặt phản xạ. Mặt phản xạ tác động ngược lại hạt A một phản lực Q' bằng và ngược chiều với lực P'.
Phản lực này kết hợp với lực P phải thẳng lực Q đối xứng với lực P qua bề mặt của phản xạ, khiến cho hạt bị đổi hướng, di chuyển với góc phản xạ bằng góc tới như trên hình vẽ. Bây giờ chúng ta áp dụng tính chất phản xạ trên cho sự phản xạ của sóng ngang. Để đơn giản, chúng ta nghiên cứu mô hình sóng phẳng. Sóng phẳng là sóng mà các dao động theo phương ngang nằm trong cùng một mặt phẳng. Chúng ta xét hai trường hợp: mặt phẳng sóng chứa góc tới và vuông góc với mặt phản xạ. Và trường hợp thứ hai là mặt phẳng sóng tạo với mặt phản xạ một góc bằng góc tới. Mời các bạn xem hình vẽ. Như chúng ta vừa xem xét quá trình phản xạ trên đây cho thấy có một yếu tố duy nhất tạo nên sự phản xạ của sóng, đó là tương tác va chạm của các phần tử dao động với bề mặt phản xạ. Mà trong sóng ngang thì quỹ đạo di chuyển của các phần tử dao động không trùng với trục của sóng. Vì vậy, điểm va chạm của phần tử dao động cũng không trùng với điểm tới của trục sóng. Vị trí va chạm này cũng không phải là cố định vì nó còn chịu ảnh hưởng của pha dao động. Góc tới của phần tử dao động cũng khác hoàn toàn với góc tới của trục sóng. Thêm yếu tố nữa, đó là chiều phản xạ còn phụ thuộc vào chiều di chuyển của phần tử dao động. Có thể nói, do nhiều yếu tố tác động nên sự phản xạ của sóng ngang là bất định. Chúng ta khó xác định trước được hướng mà sóng phản xạ sẽ tới, và cũng có nghĩa là chúng ta không xác định được góc tới. Kết luận này còn đúng với trường hợp thứ hai, khi mặt phẳng sóng tạo với mặt phẳng phản xạ một góc bằng góc tới. Trong trường hợp thứ nhất, mặt phẳng quỹ đạo di chuyển của phần tử dao động nằm trong mặt phẳng chứa góc tới, nên sóng phản xạ và góc phản xạ cũng nằm trong mặt phẳng này, nhưng xác suất để góc phản xạ bằng góc tới là rất thấp. Thậm chí góc phản xạ có thể nằm cùng phía với góc tới, có nghĩa là sóng phản xạ quay ngược lại phía sóng tới mặc dù bề mặt phản xạ không đối diện với nguồn phát sóng. Tôi vẽ thêm một hình nữa có lẽ là rất quen thuộc với các bạn, đó là biểu diễn sóng ngang dưới dạng hình sin. Các bạn có thể thấy điểm phản xạ thực tế không trùng với điểm chạm của trục sóng. Điểm chạm của trục sóng chỉ là một điểm ảo và không có giá trị trong phản xạ của sóng ngang. Hướng tới của phần tử dao động khác với hướng tới của sóng. Vì vậy, mô tả phản xạ của sóng ngang giống như hạt hoặc sóng dọc là một sai lầm. Trường hợp thứ hai, mặt phẳng quỹ đạo của phần tử dao động vuông góc với mặt phẳng chứa góc tới. Trong trường hợp này, trên hình ghi là mặt phẳng sóng tạo với mặt phản xạ một góc bằng góc tới giữa trục sóng và mặt phản xạ. Hai cách nói này là không khác nhau. Sự phân tán của sóng phản xạ không còn nằm trong một mặt phẳng nữa, mà là một góc không gian giới hạn bởi hai mặt phẳng sóng và mặt phản xạ. Trong hình vẽ, đó là góc không gian phía trên bên phải. Sự phân tán của sóng phản xạ làm cho năng lượng của sóng ngang cũng sẽ phân tán khi gặp vật cản. Điều này làm cho sóng ngang nhanh suy giảm năng lượng và không thể đi xa được, nhưng lại đem lại lợi thế là sóng ngang có thể xâm nhập vào mọi ngõ ngách. Đây là điều chúng ta gặp với sóng radio, sóng truyền hình và sóng điện thoại di động. Những điều này thể hiện sự khác biệt với sóng dọc, bởi trong sóng dọc, quỹ đạo di chuyển của phần tử dao động trùng với phương di chuyển của sóng. Điểm tới của sóng trên mặt phản xạ cũng là điểm chạm của phần tử dao động. Và theo mô hình phản xạ trên đây, góc phản xạ bằng góc tới. Nếu cho một chùm sóng dọc song song chiếu vào một bề mặt phản xạ với góc phản xạ toàn phần, thì ta có thể thu được toàn bộ hoặc phần lớn năng lượng bắt đầu trong sóng phản xạ. Sự thất thoát năng lượng có nguyên nhân từ môi trường hoặc bề mặt phản xạ không phải là lý tưởng. Có một điều thú vị là nếu tăng biên độ dao động theo chiều dọc và giảm biên độ dao động theo chiều ngang trong sóng ngang dần về mức 0 thì sóng ngang dần trở thành sóng dọc. Quay trở lại với thí nghiệm của Malus. Tôi dựng một mô hình để các bạn có thể hiểu thay cho việc thực hiện lại thí nghiệm của Malus. Vì tôi không có điều kiện, mời các bạn xem mô hình. Phần chính của thí nghiệm là hai gương A và B được bố trí sao cho khi chiếu một chùm tia sáng song song vào gương A với góc tới y bằng 57 độ. Tia phản xạ trở thành tia tới của gương B cũng với góc 57 độ. Một màn thu và dụng cụ đo cường độ ánh sáng. Hai gương A và B quay được quanh trục tạo bởi tia tới của chúng. Để biểu diễn chùm tia sáng, tôi dùng các thanh màu đỏ. Tôi đặt thêm các mặt phẳng chứa góc tới và góc phản xạ để các bạn dễ thấy đường đi của tia sáng. Thí nghiệm thứ nhất, đặt hai gương sao cho các mặt phẳng chứa tia tới của chúng song song với nhau.
Với trường hợp chỉ có một tia sáng thì hai mặt phẳng này trùng nhau, chúng ta sẽ thu được toàn bộ ánh sáng phản xạ tại vị trí được tính toán trước. Thí nghiệm thứ hai, quay gương A giữ nguyên gương B. Các bạn có nhìn thấy tia phản xạ từ gương A di chuyển không? Điểm chạm của nó trên gương B đã di chuyển. Góc xoay gương A càng lớn thì sự di chuyển càng nhiều, góc tới gương B không còn là 57 độ. Và đến một góc nào đó, tia phản xạ này không còn là tia tới trên gương B nữa. Với mô hình này thì các bạn có thể nhìn thấy sự thay đổi đường đi của tia sáng, nhưng Malus thì không. Tại sao vậy? Bởi vì thí nghiệm dùng chùm tia sáng song song, mặt sau gương bôi đen để hấp thụ toàn bộ ánh sáng phản xạ từ mặt sau của gương. Góc tới được bố trí tạo phản xạ toàn phần thì chùm sáng này chỉ được nhìn thấy tại vị trí chùm tia tới. Mắt của Malus lại không đặt ở những vị trí này. Khi đặt màn thu và thiết bị đo để hướng tia phản xạ từ gương A với khoảng cách gần và góc xoay gương nhỏ thì sẽ thu được gần như toàn bộ chùm tia. Đây là cái mà Malus đã làm và thu được. Thí nghiệm thứ ba, đưa gương A về vị trí ban đầu, xoay gương B, chúng ta sẽ thấy điểm chạm của tia phản xạ từ gương A trên gương B là không đổi. Nhưng mặt phẳng chứa tia này bị xoay đi theo mặt B làm cho phương của chùm tia phản xạ thay đổi lệch ra ngoài màn hứng, và do đó làm giảm cường độ ánh sáng trên màn hứng. Chúng ta có thể nhận xét về thí nghiệm của Malus như sau. Nhận xét thứ nhất, thí nghiệm này là minh chứng rõ ràng ánh sáng là sóng dọc. Tại sao lại có nhận xét trái ngược như thế này? Vâng, có hai lý do. Lý do đầu tiên, chùm sáng vẫn song song với nhau trên suốt con đường đi mà không bị phân ly. Các bạn đã thấy kết quả thí nghiệm thứ nhất trên đây, chùm sáng vẫn giữ nguyên cường độ sau 2 lần phản xạ. Với sóng ngang sẽ không có kết quả như vậy, bởi sự dao động theo phương ngang làm cho các sóng tương tác với nhau, chúng đẩy nhau, và nếu một sóng bị đẩy ra không cân bằng thì sóng đó sẽ di chuyển lệch về phía bị đẩy yếu hơn. Trong chùm sóng ngang, các sóng ở biên bị đẩy xa hơn các sóng bên trong và sẽ di chuyển ra xa, làm cho sóng phân ly. Trong video clip đầu tiên, tôi đã cho các bạn thấy sự phân ly này qua hình ảnh sóng biển đi qua cửa kẻ đá. Tôi đưa lại hình ảnh này để các bạn không phải tìm xem lại. Sự phân ly khiến cho các góc tới của các sóng là khác nhau. Các sóng phản xạ sẽ đi theo các phương khác nhau và cường độ sóng phản xạ tới màn hứng sẽ thấp hơn nguồn phát. Thực tế thì Malus đã không sử dụng sóng có tính phân cực trong thí nghiệm. Ánh sáng không có tính phân cực bởi chúng không có dao động ngang để các tia sáng làm thay đổi hướng đi của nhau. Lý do thứ hai, cái cách phản xạ của ánh sáng trong thí nghiệm này hoàn toàn khác với cách phản xạ của sóng ngang như tôi đã phân tích ở trên đây, và nó giống với cách phản xạ của hạt. Điều này là không khó hiểu bởi phần tử dao động, mà ở đây là các hạt ánh sáng có phương dao động trùng với phương di chuyển của sóng. Chùm tia phản xạ của ánh sáng trong thí nghiệm vẫn rất tập trung chứ không phân tán. Sự suy giảm cường độ sáng trong thí nghiệm 3 là kết quả của sự thay đổi hướng tia phản xạ do gương đã xoay nhưng màn hứng không di chuyển đến vị trí mà chùm tia sáng đi tới. Nhận xét thứ hai, thiết kế thí nghiệm của Malus giống như việc buộc tội cho người vô tội, tìm mọi chứng cứ, tình tiết, lý lẽ để chứng minh có tội và bỏ qua những chứng cứ, tình tiết, lý lẽ chứng minh vô tội. Với suy nghĩ ban đầu là ánh sáng là sóng điện từ mang hai thành phần điện và từ, công tố viên Malus đã cố chứng minh ánh sáng có sự phân cực, và đây sẽ là chứng cứ chứng minh ánh sáng là sóng điện từ. Khi công tố viên đang buộc tội ánh sáng mang các cánh sóng gây ra hiện tượng phân cực và ánh sáng không có khả năng tự bảo vệ, thì ánh sáng rất cần có sự công tâm của bồi thẩm đoàn và luật sư biện hộ. Vâng, các bạn, những người đang xem những video clip này là thành viên của bồi thẩm đoàn, còn tôi là một luật sư tình nguyện biện hộ cho ánh sáng. Tôi sẽ đem hết khả năng của mình để chứng minh ánh sáng không hề có những cái phi lý mà người ta gán ghép buộc tội cho ánh sáng, như ánh sáng di chuyển dưới dạng hạt, ánh sáng là hạt di chuyển dưới dạng sóng, và hạt ánh sáng có các cánh sóng điện từ gây ra hiện tượng phân cực. Kính thưa các vị bồi thẩm đoàn, các vị đã thấy tôi chỉ ra mâu thuẫn của Einstein trong quan niệm ánh sáng di chuyển dưới dạng hạt. Tôi cũng chỉ ra cho các vị thấy sự ngộ nhận trong thí nghiệm của Thomas Young. Các vị cũng đã thấy Malus bỏ qua tính chất phản xạ và sự phân ly của sóng ngang. Tôi cũng không biết ngài Malus lấy kết quả thí nghiệm ở đâu khi thông báo rằng
cường độ chùm sáng không đổi khi xoay gương A, mặc dù như các vị đã thấy trong mô hình tôi xoay gương A đến góc mà chùm tia phản xạ đã chiếu ra ngoài gương B, không có một chút ánh sáng nào chiếu vào khu vực đặt thiết bị đo. Thưa Ngài Mơ Lễ Đấng Kính, Ngài đã quy kết quả suy giảm cường độ ánh sáng do chùm sáng chiếu ra ngoài khu vực đo sang nguyên nhân ánh sáng có sự phân cực. Đây là sự buộc tội nặng nề cho thân chủ của tôi và hoàn toàn là sai lầm. Ánh sáng không hề có sự phân cực. Điều này đồng nghĩa với ánh sáng không phải là sóng điện tử. Kính thưa Bồi Thẩm đoàn, tôi còn nhiều chứng cứ quan trọng để chứng minh điều này. Xin hẹn các quý vị trong video clip tiếp theo. Xin cảm ơn.